Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Người nhà nạn nhân cho biết, khi đến hiện trường nhận người thân, hình ảnh thi thể chị Thúy vẫn đang ôm chặt con gái trong lòng khiến ai cũng rơi nước mắt. Ngôi nhà trên quốc lộ 22 ở xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh, từ hôm qua đến nay đóng cửa im lìm. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Từ nay ngôi nhà này sẽ chẳng còn đón ai trở về vào mỗi ngày khi ba người gia đình anh Trần Ngọc Hải, sinh năm 1973, vĩnh viễn nằm xuống dưới bánh container oan nghiệt vào sáng ngày 14 tháng 6. Ngôi nhà của gia đình anh Hải từ nay sẽ đóng cửa im lìm. Vẫn còn nghẹn ngào vì mất mát quá lớn trước sự ra đi của mẹ, hai em và cháu gái, ông Nguyễn Hoàng Thúc cứ ngồi ngẩn ngơ trước 4 chiếc quan tài bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông Thúc cho biết, gia đình em gái có một công ty in ấn. Hàng ngày anh Hải lo việc công ty. Chị Nguyễn Ngọc Thúy, sinh năm 1972, vợ anh Hải, làm kế toán ở một công ty khác tại huyện Gò Dầu. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Gần đây thấy mẹ vợ là bà Nguyễn Thị Trợ, sinh năm 1930, hay bị đau lưng, lại mắc chứng sỏi thận nên vợ chồng anh Hải quyết định sắp xếp đưa mẹ lên thành phố. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel Hồ Chí Minh chữa bệnh. Khi vừa nghe tin cả nhà em gái và mẹ gặp nạn, ông Thúc chạy lên thì thấy tất cả người thân của mình đều nguội lạnh. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nhưng đau đớn hơn là hình ảnh chị Thúy ôm chặt lấy đứa con gái 9 tuổi trong lòng dù thi thể có phần xây xát, không còn nguyên vẹn. Đáng lý nó không định đưa vợ con theo, nhưng vì nghỉ hè rồi nên con bé được nghỉ. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lúc nào hai đứa cũng tranh thủ đưa con đi chơi, vì thế nhân cơ hội lên thành phố Hồ Chí Minh nó đưa cả con theo. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Con bé là học sinh giỏi của trường, lại ngoan ngoãn. Hai vợ chồng nó thì hiếu thảo với mẹ, biết đường chăm lo cho mẹ. Ông Nguyễn Hoàng Thúc nghẹn ngào kể tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngồi gần đó, những người thân anh Trần Ngọc Hải cũng vừa đến để lo đám tang. Trên mặt ai cũng còn nguyên nét sững sờ, hoảng hốt. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo chia sẻ từ người nhà nạn nhân, ngôi nhà là tài sản tích góp, là bằng chứng về sự nỗ lực, phấn đấu không ngừng của vợ chồng anh Hải. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông Nguyễn Hoàng Thúc vẫn chưa hết bàng hoàng trước sự mất mát đau đớn của gia đình mình. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ba Hải bỏ đi từ khi nó còn nhỏ, để lại hai mẹ con nó. Sau nó mới được 3 tháng thì mẹ cũng chết, Hải sống với bà. Sau này nó gặp rồi cưới Thúy mới về quê Tây Ninh để về chăm sóc mẹ vợ. Hai vợ chồng mở được một công ty in thiệp cưới. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thấy gia đình chúng nó làm ăn được, chúng tôi ai cũng mừng vì nó khổ từ nhỏ, nào ngờ xảy ra chuyện. Ông Trần Văn Được, 47 tuổi, người nhà anh Hải, kể lại tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi biết tin gia đình anh Hải, chị Thúy gặp nạn không ai trong nhà tin. Đến lúc chạy đến, nhìn thấy thi thể người thân của mình nằm trong quan tài thì tất cả đều bủn rủn chân tay và không thể kìm nén nổi nước mắt. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thằng Hải rất có hiếu với bà, đối xử tốt với anh em, dòng họ ai cũng thương nó cả. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hôm qua tôi xem xong clip chỉ cảm thấy bất công, tức giận. Tại sao người tốt lại ra đi như vậy, mà lại còn mất mạng cả nhà? Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi mong công an sớm tìm ra nguyên nhân sự việc để an ủi vong hồn người chết, ông Được chia sẻ. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông Trần Văn Được vừa từ Long An đến Tây Ninh sáng ngày 15 tháng 6 để tổ chức tang lễ cho người thân.
Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong khi đó, ông Thúc cho biết cả gia đình rất phẫn nộ khi nghe tin vì buồn ngủ nên tài xế gây ra tai nạn thảm khốc. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chúng tôi muốn phân rõ phải trái, mong cơ quan chức năng nhanh chóng tìm ra được sự thật. Con người ai chẳng muốn được sống, thế mà vì tài xế buồn ngủ nên lao sang đường tông chết cả nhà em gái tôi. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cơ quan chức năng cũng nên mạnh tay hơn nữa để sau này không còn ai phải chịu cảnh như gia đình chúng tôi, ông Thúc nói tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Khoảng 6 giờ 15 phút ngày 14 tháng 6, tài xế Trần Đình Trung, sinh năm 1984, quê Bình Định, lái container biển số 51C947. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. 80 kéo theo rơ moóc biển số 51R32349 chạy theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Tây Ninh. Đến cổng chào tỉnh Tây Ninh thuộc xã An Tịnh, huyện Trảng Bàng, container tông vào ô tô 4 chỗ biển số 51F370. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Không chạy hướng ngược lại. Cú tông mạnh khiến 5 người ngồi trên ô tô thiệt mạng gồm Nguyễn Văn Diệp, sinh năm 1959, ngụ thị trấn Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh; Trần Ngọc Hải, sinh năm 1973; Nguyễn Ngọc Thúy, sinh năm 1972 là vợ anh Hải; Trần Ngọc Hải My, sinh năm 2010 và Nguyễn Thị Trợ, sinh năm 1930 là mẹ vợ của anh Hải, cùng ngụ ở huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh. Tại cơ quan công an, tài xế Trung khai nhận do ngủ gật nên không làm chủ tay lái, lao qua làn đường ngược lại tông vào ô tô gây ra vụ tai nạn thảm khốc. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel.